Em đang vồ cái gì đấy? Em đang vồ chim em trong lồng nó sổng ra. Thế á? Anh hộ em giữ đi. Em không dám bắt, sợ nó mổ em, nó ác lắm. Thế... Anh giữ này cho em nhá. Ờ. Em đi tìm cái gì bắt nó. Không biết chim gì, chắc chim quý đấy. Ôi, hàng mình bắt trộm luôn của nó này. Con kia, mày là bố mày à? Ôi, em đang vồ cái gì đấy? Em đang vồ chim em trong lồng nó sổng ra. Thế á? Anh hộ em giữ đi. Em không dám bắt, sợ nó mổ em, nó ác lắm. Thế... Anh giữ này cho em nhá. Ờ. Em đi tìm cái gì bắt nó. Không biết chim gì, chắc chim quý đấy. Ôi, hàng mình bắt trộm luôn của nó này. Con kia, mày là bố mày à? Kia con kia mày lừa bố mày à? Bố cứ trâu này.
Con kia, ông bố con trâu. Kia mày dừng lại. Mình lừa ông bố con trâu này. Mình lừa ông bố con trâu như này. Mày dừng lại cho ông. Con kia. Con kia mày dừng lại. Mày dừng lại cho ông. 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 Mày, ông bố cứ trâu lên người mày. Có ai đằng sau anh kìa? Mày định lừa ông à? Không, có ai đằng sau anh thật. Mày lừa ông làm gì có ai? Ố, con này chạy đâu mất rồi? Ui, nó lại lừa mình rồi. Mình phải tìm ra nó để báo thù. Lừa ông bố cứ trâu rồi. Ghê quá. Bị lừa hết lần này lần khác. Lên nón bẩn rồi. Đây cái lồng để chim. Phườn phườn quá.
đi rồi. Phát này ông xem mình còn lừa được ông, ông chạy ông nữa được không? Mày chạy đi, mày chạy đi, mày còn dám lừa ông nữa không? Anh tha cho em không dám lừa anh nữa. Thế mày thì lừa tao bốc cứt trâu tao buồn nôn sắp chết. Mày Anh tha cho em. Em đang bầy chim này. Thì bấy được chim em sẽ cho anh. mày nói có thật không? Thật. Được, tao tặng tim này. Đây gì? Vâng, anh ở đây bơi với em nha. Được, mày phải cho tao ấy, mày không được lừa tao. Vâng. Mày nấp xuống thì chim nó mới về được.